Xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong những phút giây lắng đọng cảm xúc. Hôm nay tôi muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện không dài cũng không ngắn về hai người xa lạ. Họ bước vào đời nhau như một cơn gió nhẹ, mang theo những rung động trái tim rồi lại rời đi, để lại những khoảng lặng sâu trong tâm hồn. Câu chuyện bắt đầu nơi phố đông ồn ào, nơi ánh mắt của những người xa lạ trôi qua nhau. Nhưng giữa hàng ngàn ánh nhìn ấy, đôi mắt của anh và cô vô tình gặp nhau, để rồi từ đó cả hai bắt đầu một hành trình mà có lẽ chính họ cũng không ngờ tới. Hãy cùng tôi bước vào hành trình ấy, nơi có những cảm xúc mãnh liệt trong tuổi trẻ của tình yêu, sự tan vỡ và nỗi đau cô đơn được khắc họa qua từng khoảnh khắc. Liệu rằng khi đã buông tay, người chưa từng quen có mãi là người chưa biết? Và liệu trong vô số lần gặp gỡ, chúng ta có thể tìm lại nhau hay chỉ là một vòng lặp của những người chưa quen? Mời các bạn lắng nghe câu chuyện này cùng tôi. Bàn tay với bàn tay, nắm lấy nhau làm gì để rồi lại buông? Trái tim ta cứ thổn thức làm gì để rồi mai lại lỗi nhịp? Lúc bàn tay chưa siết lại, chúng ta là những người lạ. Người lạ sẽ chẳng thấy ánh mắt nhau giữa phố đông, và dĩ nhiên sẽ chẳng vui, chẳng buồn vì nhau. Rồi ta tình cờ gặp gỡ nhau ở một nơi nào sâu thẳm trong tâm hồn. Gặp để nhớ, gặp để biết mình đã cô đơn lâu quá, để chẳng còn cô đơn nữa. Khi trái tim đã thuộc về nhau, ta thấy nhận ra nụ cười nhau giữa muôn vàn nụ cười khác. Nắm tay nhau, ta quên cuộc sống thật bộn bề. Hạnh phúc đến từ những điều nhỏ nhoi nhất, một ánh nhìn, một lời quan tâm hay những phút vu vơ giận hờn. Cảm giác yêu cho người ta biết cần nhau khi gió lạnh về. Nỗi nhớ làm con người biết sợ hãi sự cô đơn. Nếu ai đó không biết sợ cô đơn và cô độc, hẳn là tâm hồn họ đã nghèo quá rồi. Thấy nhau rồi, ta nghe được những âm thanh dịu dàng từ nơi nào đó sâu trong tâm hồn. Khi tìm thấy nhau, tiếng mưa đêm sẽ là những lời thì thầm của thương nhớ. Ánh nắng vàng sẽ gọi những phút giây cùng sánh bước, và cơn gió đôi khi sẽ biết lặng đi để nghe từng nhịp tim ta đập. Như thế, những kẻ tìm thấy nhau sẽ không còn thấy đời buồn nữa. Rồi một ngày, hai con tim lạc lối. Cơn mưa sẽ chẳng còn là tiếng thì thầm của đêm, mà sẽ hóa thành một trời trắng xóa. Bước xuống khoảng không trắng hư ảo để cố tìm nhau, người ta sẽ chẳng thấy gì ngoài những rét mướt nơi tâm hồn mình. Ngày trái tim lạc lối, cơn gió sẽ không làm thấy không gian như lặng đi cho những nhịp thổn thức nữa. Gió sẽ hóa vô tình cuốn những yêu thương, cuốn đi hơi ấm. Trong làn gió, ta thấy chỉ còn toàn cô đơn và buồn đau. Bàn tay với bàn tay, nắm lấy nhau làm gì để rồi lại buông? Trái tim ta cứ thổn thức làm gì để rồi mai lại lỗi nhịp? Ta lại trở thành người lạ. Người lạ lại thấy nhau giữa chốn đông người. Ta dối lòng mình rằng chưa quen nhau. Ta nén nỗi nhớ, nén những quen thuộc lại để lướt qua ánh mắt ấy. Lặng lẽ nén những xúc cảm tưởng quên đi rồi, để mà bước qua nhau, để giả vờ như vô tình trước một người lạ. Và ngày mai ta lại gặp một người lạ chưa quen. Người lạ chưa quen lại là một người lạ vô tình.